Lâu lâu quên bật nút nồi cơm, bà mẹ được ông con tặng một bài hát mà nghe tới đâu thấm tới đó. Theo đó, cậu con trai 5 tuổi đã chạy tới nồi cơm còn đang lỏng bỏng nước, miệng vừa tươi cười hí hửng như bắt được vàng, vừa ngao ngao bài hát mẹ quên bật nút nồi cơm. Theo chia sẻ của người mẹ, không rõ cậu bé đã học được từ ai, chỉ biết là con trai mình hay xem điện thoại rồi bắt chước hát theo, không ngờ lại có thể thuộc lầu lầu, để rồi bất ngờ có cơ hội đứng hát chọc quê mẹ. Cơm, bế mâm cơm xong hết đã rồi. Ôi, nhà trời, mẹ quên bật nước nồi cơm. Lời bài hát dễ thương kết hợp cùng giọng ca ngọng nghịu của cậu bé càng làm cho bài hát thêm phần ngây ngô, đáng yêu, khiến cho nhiều người lần đầu nghe qua cũng phải bật cười. Một số bình luận được mọi người để lại: giống con nhà mình, học thì quên trước quên sau, nhưng mà những bài này thì lại thuộc không sót bài nào. Cháu tôi cũng vậy, bữa kia mẹ nó quên bật nút nồi cơm thôi, mà nó ngồi nó hát cái bài này cả buổi, làm cả nhà cười bò luôn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, đừng quên đăng ký kênh Tin 3 Phút để cập nhật tin tức nóng hổi mỗi ngày.